Ok, hello anh em. Đây rồi, con máy 2 triệu mà mình hôm trước mình đã giới thiệu với anh em ở đây. Thì đây là con máy của hãng Smartkick nhá. Con này hãng này vốn là chuyên sản xuất về những con mini PC. Và con Smartkick AX15 này là một trong những con laptop có thể nói là rẻ nhất của hãng. Mà nó không phải là rẻ ở cái mức 2 triệu đâu, giá gốc của nó vốn là khoảng tầm 5 triệu. Và đây là con máy mình đã mua lại được ở trên trang Mercari, Nhật. Được bán với giá là 12.000 yên. Quy đổi sang tiền Việt nó rơi vào khoảng 2 triệu gì đấy. Ở khoảng đó. Thì như mọi người đang thấy thì là ngoại hình em nó vẫn rất là đẹp. Bởi vì máy mới ra được trong khoảng 2 năm gần đây trở lại đây thôi. Máy ra vào khoảng 2023. Thì vỏ ngoài là anh em nghe thấy chưa? Nhôm nhá. Với có các cổng kết nối gần như là đầy đủ với cổng C, có Power Delivery này, USB 3.2 này, HDMI. Ở bên này có thêm jack 3.5, 2 cổng USB với cả một khay cắm thẻ nhớ. Đây. Thì bên trong của máy thì như các bạn đang thấy, màn hình là khoảng 13 14 inch gì đấy. Bàn phím full size nhá. Có một điều mà mình cần phải nhấn mạnh là đây là con máy mình mua ở Nhật. Có thể ở Nhật mua được bàn phím mà không có các cái nút chức năng như kiểu là nó thế nào nhỉ? Những cái bàn phím layout tiếng Anh thế này là rất là hiếm. Và đây là một trong những cái hãng mà bán máy có sẵn layout tiếng Anh laptop như thế này. Cái bàn phím này có một cái điểm khá là cấn ở đây là vị trí mà anh em thường bấm số 0 thì nó sẽ là cái nút sang phải thế này. Mình rất hay bấm nhầm cái chỗ này. Mình quen tay là chỗ này là số 0 có bên cạnh là dấu chấm đúng không? Nhưng mà ở đây lại có số 0 lại lệch hẳn sang bên thế này. Mình rất dễ bấm nhầm. Thêm nữa là có một cái trackpad khá là to ở đây. Thì bạn thấy là nó với các chức năng vẫn nói chung nó vẫn là đầy đủ, với thì 2 ngón, 3 ngón các thứ đều đủ hết. Như đây, 3 ngón tay này. Zoom ra, zoom vào các thứ đã đủ hết. Thì cấu hình của máy xem ở đây. Máy sử dụng con chip là Intel Celeron N95. Con chip này nó thuộc dòng Alder Lake N, tức là một họ hàng xa của con chip 12400F vô cùng huyền thoại. Cái dòng chip Alder Lake N này hiện tại đã ra đến phiên bản là N350 mới phát hành vào tháng quý 1 năm nay. Thì những cái chip N này thì nhìn chung là nó đều sử dụng là 4 nhân E-core, là E-core nhé. Nên là các cái hiệu năng của nó thì gần như là tương đương nhau, chỉ khác tinh chỉnh một số thứ như kiểu là nâng thêm một số nhân đồ họa hoặc là giảm mức hiệu năng tiêu thụ thôi. Cái con chip N95 này thì nó có các đồ họa tích hợp là Intel UHD và
Điện năng tiêu thụ của nó là 15W. Con chip này là cái chip đời đầu của cái dòng chip Android N. Và nó hiện tại thì vẫn đang xếp thứ hai về hiệu năng, chỉ xếp sau con chip N97 thôi. Có con máy AX15 này thì hiện tại là có hai phiên bản. Phiên bản này là cái phiên bản đầu tiên. Và phiên bản năm 2024 của AX15 là máy đã được sử dụng con chip N100 với điện năng tiêu thụ giảm từ 15W xuống còn 6W thôi. Thì với cái con chip mà sử dụng đến 4 nhân e-core thì các bạn cũng hiểu là nó như thế nào rồi. Mình không cần phải nói quá nhiều về cái hiệu năng của nó nữa. Thì với cái hiệu năng như vậy thì máy có thể làm được những cái gì? Thì đầu tiên, như các bạn đang thấy trên màn hình thì mình vẫn có thể chơi được những cái game eSport hiện tại phổ biến như là Liên Minh hoặc là Valorant ở mức đồ họa là 60 FPS ổn định nhé. Đây những cái mode eSport phổ biến thôi, chứ Warzone với cả Battlefield 6 thì thôi. Cái đấy thì chịu, không làm được gì đâu nhé. Còn về những game các bạn muốn chơi thì tất nhiên là chúng ta sẽ có những cái giải pháp dịch vụ gaming cloud như là Nvidia GeForce Now hoặc là Xbox Game Pass Ultimate. Với những bạn ở Việt Nam thì sử dụng GeForce PC tất nhiên là một lựa chọn cực kỳ hợp lý rồi. Còn về giải trí thì con chip N95 này có thể giải mã được codec AV1 và VP9 nhé. Và nếu các bạn không biết thì con chip N95 này có sức mạnh tương đương với một con chip i5 đời 6, tất nhiên dòng U, hoặc tương đương với chip đời Intel đời 8 i3. Cho nên là những bạn có suy nghĩ là thà dùng Core i đời 6 hay đời 7 còn hơn là dùng Celeron thì nên suy nghĩ lại nhá. Con chip này mạnh tương đương với những con chip đó đấy. Mà rõ ràng máy mới với vỏ nhôm như thế này rõ ràng dùng sướng hơn nhiều so với những cái máy cũ mà chất lượng không được đảm bảo. Thì con máy này gần như là các bạn không nghịch được cái gì cả. Kể cả BIOS thì nó chỉ có tùy chọn về khởi động thôi. Tắt bật Secure Boot hoặc là thay đổi thứ tự khởi động. Còn lại thì không có cái gì để chỉnh cả. Nên là con máy này nhìn chung thì các bạn mua về chủ yếu là để xem phim, lướt web, chơi game nhẹ nhàng. Hoặc là máy phụ để các bạn có thể set up góc stream. Với cái máy này để phát stream, còn máy chính để chơi game cho hiệu năng cao nhất. Máy được trang bị là một SSD 512GB và RAM 16GB. Đây là hai trang bị có thể thay thế được. Nhưng mà con chip N95 chỉ hỗ trợ tối đa là 16GB RAM, nên là các bạn có muốn đổi thì chỉ đổi được là những
con RAM DDR4 3200Hz khác với khác. Còn ổ cứng thì các máy có thể hỗ trợ đến tối đa là 2 TB. Mà ổ cứng 2 TB thì nó còn đắt hơn cả cái máy mình mua ở đây nữa, có khi gấp đôi luôn ấy. Thế nên là việc nâng cấp của con máy này gần như là không cần thiết, vì là những cái phần mềm yêu cầu những dung lượng RAM hoặc là ổ cứng lớn như thế thì con máy này cũng đâu có chạy được đâu. Nên là mua về cũng không để làm gì cả. Thì nhìn chung đây là một tiêu hời. Với cái giá 2 triệu thì thật sự là cũng không thể điều đòi hỏi gì thêm nữa cả, đúng không? Nên là các bạn, nhất là các bạn ở Nhật, nếu có thể thì hãy lướt Mercury chăm chỉ lên một chút. Thì rất có thể thì các bạn có thể mua được con máy này giống như mình. Rất là ngon, rất là rẻ và cắm ra đường thì không ai có thể tin được con máy là 2 triệu cả. Mình đảm bảo luôn. Thì nếu các bạn yêu cầu thì mình sẽ cố gắng là tải và test các cái tựa game phổ biến hiện tại trên cái máy này. Thì cố gắng thôi chứ máy cũng ổ cứng khá bé nên là mình cũng hơi ngại tải. Nên nếu mà có ai yêu cầu và ủng hộ cho mình thì mình sẽ cố gắng mình tải để test cho các bạn. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.